Khi thiền tông nó cũng cần phải biết sám hối nữa. Tại nếu sám hối á, mà khôn ngoan sám hối đó thì sẽ xóa được những cái nghiệp mà nó cản trở cái việc tu hành của quý vị. Give you an example, để cho quý vị một cái ví dụ mà tại sao cái pháp môn sám hối nó quan trọng. Why that repentance dharma is very important. Okay, there's some dharmas where there's some your enemies where they're here to make punish you. Có những cái chúng ta có những cái hàng kẻ thù đó, nó tới đây để trả thù chúng ta, nó hành hạ chúng ta. Okay, so if you fight with them, nếu cái gì mà tranh đấu với họ đó, gọi là húc đầu với họ đó, if you butt heads with them, it only makes them very happy. Họ rất là sung sướng khi mà tới đây mà húc đầu với quý vị, đấu tranh với quý vị. Because that's why they're here, to make you suffer, expand the energy to defend yourself. Tới đây hành hạ quý vị để quý vị tốn sức để mà tranh đấu với họ. Whereas if you smart, ngược lại nếu quý vị mà khôn ngoan mà biết sám hối, if you are smart and you repent, you know how to repent, then they might back off. Thì họ có thể thấy cái tầng thành quý vị mà họ nương tay. So it works very good for things like sám hối, nó rất là có hiệu lực cho những cái loại gì, or what are the cases where it's very useful. Chẳng hạn như có những cái loại bệnh như là bệnh thần kinh. For example, you have mental illness, you're depressed, you're bipolar, cái vị mà chán đời, hoặc là bị hưng trầm cảm, cái bệnh bipolar đó. Then you need to repent. Thì quý vị nên sám hối rất là nhiều. Why is that? Because these beings are very difficult to deal with. If you butt heads with them, they will leave temporarily and they come back when you are not looking. So it's very difficult. Những cái loài bệnh thần kinh này đó, quý vị khi mà hút đầu với họ đó, thì khi mấy đứa nó thua tạm thời rồi nó bỏ nó đi, lúc quý vị không để ý thì nó trở lại. Ví dụ sáng sớm khi quý vị lúc đầu thức dậy, nó trở về, nó nhập vào quý vị. For example, in the morning when you wake up, when you're still vulnerable, you are not clear-headed yet, they come and enter you and ruin your entire day. Nó nhập vào quý vị để nó phá cái ngày của quý vị luôn. It's very, very difficult to deal with these issues. Nó rất là khó. So for these things, we recommend that you need to repent, you need to negotiate. Những trường hợp như vậy, quý vị phải biết sám hối, biết thương lượng với thường. But Mahayana is about, cái đại thừa nó rộng lắm, nó có đủ cái loại liều thuốc để mà chữa đủ cái loại vấn đề. That's why Mahayana has so many tools, so has many prescriptions in medicine for the various illnesses. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? And by the way, I've seen so many depressed people and so many people are bipolar. Thầy gặp quá nhiều người nó bị bệnh chán đời, bị bệnh hưng trầm cảm rất là nhiều. A lot more people realize I am one of them. Và mỗi ngày lúc trước cũng bị như vậy. I used to be bipolar. Lúc trước thầy bị bệnh hưng trầm cảm. Nhưng mình cũng không biết luôn đó. Sau khi tu mà giải quyết nó rồi mới biết là mình bị hưng trầm cảm. It's after I was able to resolve it, that's how I realized I was bipolar. Okay, so it's a very, very difficult issue. Nó rất là khó mà giải quyết. All right. Also, what happened to him? Cái ông người chiến luôn là bỏ đi. Also, one of our disciples, grandma, paternal grandma, passed away a few days ago. Khi bà nội của một cái người đệ tử trong chùa, Phật tử trong chùa, qua đời cách đây mấy ngày. And apparently she's sick
for years. Cái bà cụ này bệnh là mấy năm trời, bị liệt bán thân. She's half her body is paralyzed, which is not a good sign. Đó là một cái triệu chứng không có tốt. When you get older and you experience illness, quý vị càng lớn tuổi, mà càng cảm thấy cơ thể nó bệnh hoạn đó, là một cái triệu chứng cho quý vị thấy là cái nghiệp chướng nó tới để nó kéo quý vị về xuống cái đường tam ác độ. If you older and get sick, then it's you should be forewarned that your karmic obstructions are coming to make you fall to the three lower realms. And if you fall the three lower realms, there's a lot of suffering. Xuống bị đọa xuống tam đồ nó khổ lắm quý vị ạ, khổ không thể tưởng tượng được. And so this lady here has been sick for years now, bệnh mấy năm trời, and so she passed away. Bà cụ bà qua đời. It's amazing that I'm still amazed at how unprepared people are for the next journey. Là nhất là rất nhiều người Phật tử đó không biết có được cái chuẩn bị đàng hoàng cho cái cuộc đời sau. It seems like you all are so enamored with the current life, so preoccupied with it, that you are totally unprepared for the next life. Quý vị hình như là rất là đam mê cuộc sống ngày hiện tại, thành ra không biết lo lắng gì về cái tương lai, cái sống tương lai đó. Especially you Buddhists are aware the concept of reincarnation. Nhất là người Phật tử đó biết là mình đang đạt luân hồi rồi. We've been cycling through the real reincarnation for so long. Chúng ta đã luân hồi biết bao nhiêu lâu rồi. And if you don't change your ways, mà quý vị không có thay đổi đó, thì quý vị sẽ tiếp tục luân hồi. And then you will continue to evolve in the wheel for much longer. Tiếp tục luân hồi còn lâu lắm mới thoát rồi. And it turns out that Mahayana has many tools to help you get out of the wheel. Cái bài thừa nó có nhiều cái pháp môn để giúp quý vị thoát khỏi cái luân hồi. And that's why Mahayana is very difficult to encounter. Bởi vậy rất khó mà gặp được cái pháp môn đại thừa. It's funny that I met some monks who are older and sick, and yet they're unprepared for the next trip as well. Chuyện lạ thì gặp những người, mấy người sư ông, sư bà lớn tuổi mà bệnh hoạn, mà họ không có chuẩn bị cho cái kiếp sống sau, cho cái vãng sanh. It's amazing to me, and they're the ones who tell people they should go for rebirth. Họ là những người khuyên đệ tử của họ là nên cầu cái vãng sanh, mà chính họ không có chuẩn bị cho vãng sanh, and yet they themselves are unprepared for it. It's amazing to me. For example, my late father was unprepared for rebirth. Nhất là ông Thông của thầy đó, lúc trước đó, còn tại thế đó, ông không có chuẩn bị cho cái vãng sanh nữa. So it's amazing to me that people would leave it up in the air, hoping that they attain rebirth. Cái chuyện là đại đa số quý vị là cứ mặc dù tin Phật, tin Bồ Tát này nọ, mà chỉ là tin một cách mơ hồ như vậy thôi, không chịu chuẩn bị. When you go on a trip, you pack your clothes, you pack your toiletries and so on. You prepare for the trip, and yet you don't prepare for your rebirth. Well enough for your rebirth. Quý vị lúc mà đi du hành đó, thì quý vị đi chơi đó, thì quý vị chuẩn bị áo quần, sắp xếp áo quần, sắp xếp hotel, sắp xếp nhà cửa, chỗ ở, chỗ ăn.
mà muốn vãng sanh là không có sắp xếp được cho chu đáo. So it's amazing to me. Anyway, this lady here, even though she's sick, nhiều khi nhìn làm những cái chuyện này, so the family requested us to do it for 49 days, and gia đình yêu cầu chùa làm cái pháp 49 ngày. And so it's amazing to me. Every time we do it, it's a lot of hassle for us. Mỗi lần làm như vậy đó là rất nhiều cái sự gì đó phiền toái cho chùa. For example, in particular, since it's 7 weeks, and in 2 weeks' time we have a chanchi. Nhất là phải làm cái công việc nó 7 tuần luôn, và rồi trong 2 tuần nữa có thiền thất nữa, cả 3 tuần, thành ra it's very disruptive for us. Okay, thành ra nó có nhiều cái phiền phức lắm. But that's what we here to do. And đó là cái chuyện mà chúng tôi là phải tu hành, để là việc tu hành chúng tôi là giúp những cái trường hợp như vậy. And so I look into this lady here. Thầy nhìn cái bà cụ này, and for some reason what's interesting to me, chuyện hơi là bà cụ một người bệnh hoạn, even though she's been sick for 3 years now and paralyzed, half her body is paralyzed, bán thân bị bại, and yet she's if they keep up what they're doing right now, she'll be reborn in the human realm. Nếu như mà họ tiếp tục cái công việc họ làm, I don't know what the family is helping with the funerals. Can we send them the sands? Yeah, I keep on forgetting. Yeah, this should be automatic for you. Okay, to help the family. Thành ra nếu tiếp tục thì bà cụ sẽ được trở về làm loài người. She'll be back in the human realm. Then do it now. Okay, well, it's the problem with tough luck. You're not going to help them. It turns out that when someone dies, mỗi khi một người chết, you need to take care of the deceased as well as the living. Khi một người qua đời đó, thì quý vị phải lo cho người sống và người chết. It's not enough to take care of the living. Nếu mà lo người sống không chưa đủ. Như vừa từ funeral home, quý vị tới một cái nhà quàng đó, they have these packages where they put you in refrigeration, they sell you a coffin, and they rent you a hall, and then they bring you to the cemetery. Thì nhà quàng thì họ mướn cho vị cái phòng lạnh, cái hộp lạnh, mướn cho bán cho vị cái quan tài, cho vì mướn cái phòng để mà đưa tiễn người quá cố đi, xong rồi vận tải tới cái nghĩa địa. And it's amazing to me that all these are really things for the living. Đây là những cái hành động, những cái chi tiết, những việc làm để mà lo cho người sống. It does very little for the dead. Nó rất làm cái ít cho người chết. What these people do, I'm told, thầy hiểu, they hire these monks and nuns, họ mướn thầy cô nào đó, they pay maybe $100 per person for 1 hour to come and recite mantras, and that's it. Recite sutra, recite the Buddha's name. Họ mướn mấy thầy nữa tới từng cho quý vị, từng kinh niệm Phật 1 tiếng đồng hồ, xong rồi đi về. That's it. And you expect to attain rebirth to the Pureland? Là như vậy có đủ để mà đắc vãng sanh không? You see, it doesn't make sense. Nó không có lý thế nào hết. And this is the way it goes out there. Bởi vì cái người thế gian tác nó như vậy đó. Okay? And what they don't realize, họ không biết rằng when you bring your family to the funeral home, họ không biết rằng
let me back up. Recently, a few months ago, I helped another family. The mother was put in the refrigeration. Mấy tháng trước đó, năm ngoái đó, tôi giúp một gia đình khác, họ để cái xác của cụ vào cái phòng lạnh, and she was so afflicted. Để phòng lạnh họ không biết là trong đó toàn là quỷ không. They don't realize there's so many ghosts there. That woman was in bad shape. Và cụ bực khùng luôn. And then you bring people to, you invite people to the funeral home to say goodbye to the deceased. Khi mà cái ngày cuối cùng mà đi đám tang đó, thì mọi người tới. You know that the funeral home is full of ghosts. Quý vị biết nhà quan nó toàn là ma, toàn là quỷ không. So you bring these people there, and especially children. Then những người đó tới, pregnant women, children, older people, những người rất là yếu, và cả con nít, phụ nữ đang mang thai, và những người rất là dễ bị hại. And yet they bring those people there, and they give them no protection whatsoever. Họ không bảo vệ cho những người này. And then they bring them to the cemeteries. Rồi họ đem một cái phái đoàn dài thì dài như sau, lái tới nghĩa địa. Bring these people to the cemetery. The cemetery is the worst place, the last place you want to hang around. Ví dụ tới nghĩa địa là cái chỗ mà quý vị không muốn tới. Why is that? Nó toàn là ma, toàn là quỷ không. It's full of ghosts and demons. It's their world. Cái chỗ của nó. You bring these people there, and now you're exposing them. And then every time you go to the cemetery, you also yourself are exposed. Rồi mỗi lần quý vị mà tới nghĩa địa, quý vị cũng bị hở nữa. Okay. All these, I tell you these things to educate people. Thầy nói những cái chuyện này để cho quý vị những cái sự hiểu biết, giúp quý vị hiểu biết cái vấn đề rất là quan trọng. Every time that you do, someone dies is a very, very serious business. Rất là phức tạp. And yet people are so they don't know how to deal with it properly. Mà họ không biết chuẩn bị những cái chuyện này. Okay. So there's failure to take care of living, thành cái pháp phản sanh của người Á Đông bây giờ đó. Đừng nói chuyện về Tây Phương, người Tây Phương còn tệ hơn nữa. So the Asian Dharma of taking care of the living, let alone, never mind about the Western Dharma for taking care of the living. The Westerners even worse, much worse. They kill animals, they drink, and so on, which makes it worse. Người Tây Phương người ta uống rượu uống bia, người ta hát nhảy, ăn thịt, nó còn tai hại hơn cho người chết nữa. Yeah. And so the Asians Dharma of taking care of the dead is a very, very inadequate. Cái người Á Châu mình lo cái chuyện mà cho người sống đó, nó không có chu đáo, nó có nhiều vấn đề lủng củng như sao. If you see if you can't even take care of the living, how can you take care of the dead? Mà quý vị thấy không lo đủ sức lo cho người sống, rồi sao quý vị lo cho người chết nổi? The problems of the dead is much worse, much bigger. Vấn đề cho người chết nó nặng, nó khó khăn hơn nhiều. Okay. So anyway, any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Yeah. Ngồi cái tự nhiên phải cần đứng. Một cái người mà cái nhang lúc còn sống đó, một cái việc không có làm thì cái lúc mình chết họ có bị ác sanh.
nếu mà có cái nhà sư không truyền lại sang như thế này. Suppose the question is, suppose that when you're alive you create offenses. You're a bad boy. You create many offenses. And so when you die and you invite help from the Sangha, can this person attain rebirth? What do you think? Cái vị nghĩ sao? No? Yes? Trợ lực của con nghĩ thì trợ lực của mấy thầy là cái người cuộc sống mà làm con phải làm trong vòng 4 ngày. 4 đó thì mình có thể nhờ cái trợ lực thì mình chết ở 1/3 hay là 3/3 người sống được. 1/7 thì người sống được 6/7. Thì nhờ mấy thầy cũng được, ha. Someone says she believes it's possible because even though for 7 weeks you have a chance, you still have a chance to help. And this lady here says no. Các bạn nghĩ là không có làm được. Tại sao vậy? Tại sao lắc đầu? She is an expert in Pureland. Cái bà này chuyên môn tu tịnh độ. Cái cô này giỏi lắm. Là tại sao làm không được? Hơi khó thì theo các tôi của người đó, nếu mà sống hối mà người con nghĩ là hồn thì là quan trọng. Bây giờ chưa hồn thì chỉ bây giờ các thầy She says she's a very what is it? What do you say? Political, not political. What ambassadors are. What's the word? Your English is horrible. I mean, I'm going to fire all of you. Vicky, what is the word for people who are polite and courteous? Well, anyway, I'm getting old too. I forget all. My English is maybe it's Alzheimer's. Già đây lẩm cẩm thì không nhớ nữa. Cái cô nói khéo lắm. Cô khéo léo cô nói là she's very politically correct. She says that she believes it's very hard unless you get assistance in recitation. She doesn't think that monks and nuns can help her the disease. And she's telling me, she expressed her opinion to a monk. Cái cô này rất là khéo léo, nó chê thầy là làm không được. So she said, basically, I don't believe you monks can do it. Too late, you got a no lunch today. Bữa cô này bị đói, không được ăn. Sao? Con tin tưởng được, tại vì cũng có gia đình đó kiếm được thầy giỏi, xong siêu đúng vô khi mà tha được cái người đó được giảng sanh, nhưng mà không có gia đình lớn nhỏ thì phải sống vì trọng sinh rồi hướng cho người đó ăn chay 49 ngày rồi cầu người thầy mà cầu giảng sanh. She says it's her belief that if the family works hard and each vegetarian for 49 days, and then recite sutras in the Buddha's name, in particular get a competent monk to do it, then there's a very good chance. What do you think? Cái mình nghĩ sao? Yes? Okay, it's 2-1. 2 người đồng ý, có 1 người không đồng ý. What about the rest of you? Còn là cái vị nghĩ sao? Yes? 3, 4, 5? Yes? So, okay. So, I have to side with the minority. Mặc dù thầy bị chê bai xéo, nhưng đều thầy phải đồng ý với cái người mà chê bai mình. That's how humble I am. Nên thầy rất là khiêm tốn. What? You laughing at me now? Ngay cái người sa di đi nó còn cười với thầy nữa. This is terrible. Khó lắm. Very unlikely.
Thường thường mấy người như vậy là khó mà vãng sanh lắm. Why is that? Because if you create offenses, tại vì nếu như cái gì mà tạo nghiệp á, Ông sống chỉ tạo nghiệp thôi. If all you do is majority of the time you create offenses, what makes you think that you will be able to benefit from the triple jewels or the Buddha Dharma's help? Cái việc tạo nghiệp là đi ngược lại cái lời dạy của Phật giáo. Thì làm sao mà lúc mình chết mà hy vọng mình được tam bảo tôi giúp bây giờ? Think about it. Mình chuyên môn đi làm bậy, đi ngược lại cái lời dạy của các thầy cô. Rồi lúc mình chết rồi hy vọng mình được mấy thầy cô giúp nữa. And you go against the teaching and then you expect the teaching to save you. That doesn't make sense. That's why it's unlikely. Bởi vì nó rất là khó mà đắc vãng sanh nếu mà như vậy. Okay. So that's why many monks and nuns, rất nhiều người thầy cô đó nói rằng chủ trương là phải sống trong đạo đức, phải giữ giới nào mới đắc vãng sanh, vì vậy họ mới nói như vậy. That's why many monks and nuns say so. They say that if you want to go for rebirth, you have to lead a virtuous life. Do not create offenses. I believe that's the reason behind that teaching. Đó là cái ý nghĩa của cái lời dạy như vậy. Okay. Very unlikely. Nếu cái gì mà cứ đào cái hố sâu cho mình, you keep on digging a grave for yourself, a hole, put yourself in a hole deeper and deeper by creating offenses. Mỗi lần tạo cái việc cứ đào cái hố sâu cho mình sâu hơn một tí, làm sao mà thoát ra được? It's very difficult to get out. Okay, that's the idea behind it. Ý nghĩa như vậy. However, there always exception. Như điều rất có nhiều cái ngoại lệ. Okay. What are the meaning of the exception? Cái ngoại lệ chỗ nào? There are some cases where you're able to, without the help of the monk and nuns, the good monk and nuns, có nhiều trường hợp mà quý vị không cần gặp cái hộ niệm, không cần gặp thầy giỏi. There are some cases where you do not need assistance or recitation. You don't need a good monk and yet you attain rebirth. Mà quý vị vẫn được vãng sanh như thường. There's some cases where you run across a competent monk like Master Shane Hoa. Có nhiều trường hợp khác, chẳng như quý vị gặp một cái người sư như Ngài Tiến Hóa. He asks himself, yêu cầu Ngài Tiến Hóa, ôm cho Ngài Tiến Hóa mà nói, sư phụ cứu con, cứu cha con, cứu mẹ con. You hug his feet and say, please master. See my mother, see my father. Okay. He'll be saved. They'll be saved. Trường hợp như vậy, Ngài Tiến Hóa sẽ giúp quý vị. Okay. Just like that. Ngài có cái pháp rồi. Okay. So, quý vị, now you know the secret. Quý vị kiếm Ngài Tiến Hóa mà cầu cứu, all you have to do is go find Master Shane Hoa. Okay. With him, thì now bây giờ nó hơi khó kiếm đấy, anh mới nói bí mật của ổng. Now that I know it's kind of difficult to find him, I tell you, I reveal one of his secrets. Vậy thầy cho cái bí mật cho, đừng nói tầm bậy nữa. Đừng nói tầm bậy. So if he was alive, cái biết còn khi mà Ngài Tiến Hóa còn sống, would you like to know? Nó hơi trễ đấy. No, it's that kind of late now. But this is my way of getting back at him for neglecting me when he was alive. Đây là cách mà thầy trả đũa lại sư phụ tại lúc mà đức sư còn sống, Ngài hành hạ thầy. Okay. When he was alive, when he was still around, all you have to do is go and ask for his help. Ngài mà muốn một cái là quý vị đi vãng sanh ngay lập tức. Khiếp như vậy. All he has to do is say, I want to
I want you to go to the Pureland. You want to go to Pureland for sure. Tuyệt vời không? Yeah, wonderful. Nên Ngài mới làm được. And this is the only monk I know of who can do that. His Shifu, Sư can't do that. Quý vị biết không? Rất là đặc biệt là tại sao Ngài Tiên Hóa thì làm như vậy được, mà Ngài vẫn làm vậy cũng được. Sư phụ của Ngài làm cũng được, Ngài Tiên Hóa thì làm được. Kinh khủng như vậy. Okay? So the second, going back to my point, the second kind of exception is that you find a good monk, like Chi Xiang tends to say, ramble a lot. Như cô Thông Hương nói tầm bậy tầm bạ, thích nói tầm bậy tầm bạ đó. You find a good monk, you can go. Trường hợp thằng cái ngoại lệ thứ nhì á, cái loài ngoại lệ thứ nhì, cứ bị gặp một cái người thầy mà giỏi đó, cứ bị đi được. Okay. And the third kind of exception, một cái ngoại lệ thứ ba đó, maybe the monk is no good. Okay, you hear thầy dở, and yet you find a good recitation group, mà cái gì gặp một cái nhóm một cái nhóm gì đó hồ niệm đó, nó giỏi đó, you still can go, cái gì cũng đi được nữa. Okay. So that's the answer. Đó là cái trường hợp, cái tình trạng như vậy. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So why is that? You don't need a good monk, you don't need assistance in recitation, yet you still go. Tại sao? Đáng lẽ cái việc phải hỏi thầy, làm sao mà cái người mà không có được ông thầy giúp, không được người hồ niệm giỏi mà vẫn đi được như thường? Why is that? Because they have the rebirth blessings already. Họ có phước vãng sanh rồi, họ không cần ai giúp hết đó. They don't need anyone's help. Họ đã có cái phước vãng sanh rồi. They're on the list, on Amitabha's Buddha's list already. Họ đã được ghi danh với Ngài A Di Đà Phật rồi. Bởi vì khi mà họ có đời đó, mấy ông thầy cô làm rườm rà rồi đánh trống tội kèn in ỏi đó là làm trò vui cho người sống thôi. Còn người chết đó là Phật A Di Đà đã lo rồi. What happened is that after they pass away, the monks and nuns chant and you hire people to cry for you and so on. That's just for the living. Amitabha Buddha is taking care of the dead already. They don't need any assistance. Họ không cần cái gì giúp, không cần chúng ta giúp. Make sense? Hiểu không? Có lý không? Nếu mà có phước không? If you have the blessings already, you don't need any help. Vì có phước là không cần. Okay? So what is this blessing? Cái phước này gì? That's why I mentioned what I taught earlier about preparation. Cái đó thầy nói về cái chuẩn bị đó. Okay? What's the second case? Gặp cái gì ông thầy giỏi? Okay. So how you find ông thầy giỏi? How you find a good recitation group? Làm sao quý vị kiếm được cái người thầy mà giỏi để giúp quý vị, hoặc quý vị gia đình thân nhân quý vị nhờ những người hồ niệm giỏi để giúp quý vị? Nó cười thầy như vậy, bây giờ ta cười mình lại. Yes. Làm sao kiếm được bây giờ? How do you find them? To you, depending on your conditions. I don't know either. Thầy biết là thầy đã đi rồi, thầy ngồi đây làm gì? If I knew I'd be gone already, I wouldn't be here. Thầy mà biết thầy nào làm được, I'd be by his, I'd be at his temple day and night. Thầy biết ông thầy đó, thầy tới chùa ông thầy đó ngày đêm, hugging his feet, ôm cái chân ổng đó, thầy ơi thầy nhớ con, cô nhớ con.
I say, Master, Mistress, please remember me. Please help me when I die. Because there's nothing else more important to me. Đối với thầy nó gì quan trọng hơn cái chuyện đó. I would give away my temple. Thì sẵn sàng cúng cho cái thầy ông cô bà cô đó cái chùa này. And give away all my disciples. Nhất cho mấy cái đệ tử cho hết. Để mà xin cầu vãng sanh thôi. Ok. Sao biết được? Sao biết mấy cái người đó khó mà biết? It's very difficult. Just to give an example, như thầy cho quý vị nữa. I only tell you about Master Shenhua after he dies. Nhưng thầy kể quý vị biết về Ngài Tiến Hóa chỉ tiết lộ sau khi Ngài chết mới tiết lộ thôi. Không trước không tiết lộ ra. When he was alive, can't say. Nói không được. Mô Phật này con là cái người làm cái chuyện mắt đó rồi nó mới đủ thức tá. Tuy rằng gia đình họ không biết vị thầy nào mà cao siêu một chỗ, nhưng mà cái người mắt đi có một cái phúc báo đầy đủ tự nhiên giúp cho gia đình chứ người thầy đó sẽ họ giúp rồi người đó được giảm sanh. Cho nên là có là thầy có nhiều gia đình ta không biết. Có một người bà cụ chiến đó mình đi tổng chứ có bà cụ đó gia đình họ hoàn toàn có biết cái gì đó thầy mà cuối cùng bà mắc một cái đứa con gái là chính thầy. Nó không có bà đó thì con suy nghĩ con nghĩ là cái bà đó giúp bà mắc đó bà không đủ phước báo nó thành ra bà giúp kêu gia đình con cái họ kiến thầy để mà giúp cho bà được giảm sanh. Yeah, so there's many different. Each case is different, but the point here is that it's very difficult to be able to recognize who can help you. Thật sự thật á là những cái người có thể giúp quý vị á, quý vị kiếm và không nhận ra được họ đâu. You cannot recognize it. Okay, what you can do, quý vị có thể làm chuyện này. I can tell you this. Okay. I'm going to ruffle people's feathers. Thầy bắt đầu đụng chạm rồi đó. Ok. Mà thầy không biết nói khéo léo những cái người cho người khác. I'm uneducated. I'm very raw. Therefore, I speak my mind. Thầy nói nhiều khi nói tầm bậy tầm bạ, cái gì không nên tin quá. So don't believe me. Don't take my words literally. Okay. Thứ nhất, my idea, cái mà đối với thầy đó, is at least avoid certain kinds of people when you know that they're not helpful. Thành nhiều khi mình nhận người ta không được, ít nhất mình nên nhận ra những người mà mình biết họ giúp mình được. Okay? You should recognize those people who cannot help you. How about that? It narrows the field a lot. Như vậy đó, cái số người còn lại rất nó ít hơn. So how can you tell that the monks or the people who assist you in recitation are no good? Sao quý vị biết được? Can you think of some criteria that would be a clear indication that these people are not helpful, cannot really help you? Có những cái tiêu chuẩn nào mà quý vị có thể giúp quý vị biết là những người này giúp quý vị không được? Can someone think of something? Yes? Yes, Vicky. Some are very obvious, rất là rõ ràng. It's just that people are too polite. They don't think about these issues. Quý vị không có dám nghĩ về những cái chuyện này. Thầy thì có gì nói nấy là không cần giấu giếm. Yes. You all agree, Vicky. Can I tell you that I really want a bigger temple, but I can't afford it? Okay. I really want to go to Pureland, but I don't know who's going to help me. How can you say I'm not greedy? Yes, I am not one of those. You're right. Okay.
Anything else? Có ai có ý kiến không? For example, lý do thứ nhất rất rõ ràng, very clear example. What? The non-Buddhas. Cái gì mấy cái nhà hoàng đó, hồi muốn cái thầy mấy cô tới mà mặc áo sư đó, xong cái tóc nó dài hơn thầy tí xíu. They hire the funeral homes. They hire these people who come to do ceremonies for you. They come and hit the drum and the bell very nicely. Họ tới làm lễ đẹp lắm, hay lắm. Họ đánh. And each one of these guys, by the way, gets $100. Mỗi lần làm như vậy được $100 đâu. They get $100. I know all these because when I was very poor, I said, how would I support myself? So I knew that I could make $100, so I go and do these things for an hour. Helps pay for gas. And I tried to do it once in the temple, and the guy made me drive back for 4 days. He says, I want you to come, and I give you a little money. This Hersham told me, come and because I don't have a lot of monks in my temples. I want you to come and stand there and help me take care of this funeral service. So I had to drive to his temple and to the cemetery like 2-3 different days. In the end, he paid me nothing. Yes, I'm greedy. I must admit, I deserve it. Hồi đó là thầy lúc mà nghèo đó, có ông hòa thượng kia biểu thầy tới giúp làm cái đám tang. Ông nói là làm rồi ông sẽ cúng dường, ông cho một tí số tiền. Ông biết mình nghèo mà. Rồi thành ra thầy bắt ông hòa thượng bắt thầy lái xe tới 2-3 ngày liên tiếp. Ở nhà qua, xong ở chùa, xong rồi đi đám tang này nọ. And cuối cùng ông cho thầy một xu nữa, rồi dễ sợ luôn. Bởi vì nghèo mà ham như vậy, bởi vì cái gì có câu là nghèo mà ham vậy. So that the Vietnamese have the saying, you poor and yet you're so greedy. That's me. Okay. Cái người tài gia đó, họ làm lễ với quý vị. See, the funeral homes are like, especially in Taiwan, nhất là bên Đài Loan đó. I was in Taiwan for about 2 years. Tôi qua Đài Loan 2 năm trời. Okay, học bên kia. And the funeral is a big deal bên Đài Loan đó. Một cái đám tang đó là nó thịnh soạn rất là rầm rộ. You have a band, you have flowers, you have people chanting, you have these professional playing instruments, có những người tới làm lễ rất là long trọng. And all these people tend to be lay people, thường thường là người tại gia, mặc áo người khoác áo người xuất gia. They're Taoists or they're not the lay people. You wear something that looks like a red sash, mặc cái áo màu đỏ, cái y màu đỏ này. Okay, the only way you can tell that means that the hair is too long. Cách duy nhất quý vị biết cái ông này không phải là thầy chùa, là tại vì tóc cũng dài quá. Sometimes they have beard. Most cannot keep beard. Ông thầy không có quyền giữ râu. Okay. So you know, if you ask these people to help you, you know it's not going to work. Rõ ràng quý vị thấy mấy cái người này không giúp quý vị, không giúp được gì nhiều hết đó. Thì thứ nhất, right? They're professionals, you get paid. Cái này không phải là người chuyên viên. What's another kind of people that's not helpful? Những cái người mà thứ nhì, hạng người thứ nhì mà giúp quý vị được là ai? If I say this, a lot of monks and I will be pissed off at me. Nói này ra nhiều thầy cô giận lắm á. What kind? Tiểu thừa. Hinayana monks and nuns, how can they help you? Tiểu thừa sẽ giúp cái gì được? They don't have any real training in the Pureland Dharma door. How can they help you? Họ không phải được huấn luyện về cái pháp môn tịnh độ, làm sao họ lại đi giúp cái gì? Nó vô lý. It doesn't make sense to me. Why? Tại sao mấy người thiếu sáng suốt như vậy? Một cái người pháp môn tịnh độ là một cái pháp môn đại thừa. The Pureland Dharma door is a Mahayana Dharma door. It's not Hinayana at all. It's not a available Hinayana. Bên tiểu thừa không có pháp môn này. How can they help you? Sao họ giúp cái gì được? Yeah. Phật thầy mấy tháng trước có một người bảo
mắt cái gia đình họ thì là nào tới giờ chắc không có hiểu pháp, không có hiểu mà Phật pháp đâu. Tỉnh cái đội mà kiểu mà người quản đó, rồi nó mặc nó đánh tống đánh rập rộ lắm. Nhưng mà tới đánh sơn lắm. ngày đưa tắt đưa đi chôn đó, rồi heo quay con heo quay, thịt quay, rồi gà làm gì tăng cho cái người bắt nó bị chứng nặng. So that's an example. Đó là cái ví dụ khác là người ta không biết cái pháp, họ cử hành cái pháp sai lầm. So the third group is that you know that they hire these non-professional and they sacrifice animals, they eat meat, they offer meat on the altar. Doesn't work. Mấy người đó chắc chắn là không hiệu quả đâu. Okay? So whatsoever, does it help? Nó bớt nhiều chi, it eliminates at least half to 70% of the people already. Thì nó bớt 60%. Okay? What else? Còn gì khác nữa? Gia đình họ không có biết nữa, không có ăn chay, không có gì hết trơn, hoàn toàn không biết được cái người mặt. I let you another tip. I'm going to piss a lot of people off too. Rồi đó cái khác cho quý vị biết nữa. Nói này có nhiều người phật lòng lắm mà. Một Phật thầy cái đó cũng là lý do cái người mắc rồi còn sống không có đủ tu, không có đủ cái phước báo đó. Thành cái thiếu làm chuyện để đầy đủ phước báo thì nó không có gì đâu. The reason I tell you about these things because number one, because no one really believes me. Tại sao phải nói dám táo bạo nói những cái chuyện này? Tại thứ nhất, ít người nghe lắm, mà nghe họ không có tin. Okay, I'm a small time monk, so I can afford to say these things and will be dismissed. It's still safe to say these things. Bây giờ thầy còn nhỏ, thầy nói tầm bậy tầm bạ, mấy thầy khác, mấy cô sư bà, ni sư, rồi hòa thượng tọa là bác dễ lắm. Nên thằng nhóc không biết kìa, không nên tin đó. They can. It's easy to not take my word seriously. That's why it's still safe to say these things. Bởi vì thầy có thể nói được. When I become established and become famous, then I can't say it anymore. Sau này mà thầy thành thượng tọa hòa thượng rồi đó, nói những chuyện này không được nữa. Okay. I don't dare say these things anymore. Sau này lớn có vai vế rồi, được tôn trọng rồi, được nhiều người theo rồi, không nên đụng chạm người khác. Okay. So that's the number one reason is very few people will believe me. Thành lý do thứ nhất là thầy thoải mái nói những chuyện này, thầy ít người nghe và ít người tin. Okay. So few people believe me, few people would listen to this anyway. Okay. So it's safe. So in 20-30 years after I'm gone, sau 20-30 năm nữa, khi mà thầy đi rồi đó, những cái chuyện này nó trở thành sự thật đó, and they say that then they can't get at me anymore. Lúc đó sau này 20-30 năm rồi thầy bỏ đi rồi á, xong chuyện thầy rồi á, thì họ kiếm thầy khó lắm. Very difficult to find me. Okay. Number two reason, thứ là gì? It really bothers me to see that Pureland Buddhism is too much a superstition. Thầy khó chịu khi thấy cái pháp môn tịnh độ là một cái đại pháp môn, nó trở thành một cái chuyện mê tín gì đó. People they lack preparedness, họ quý vị thiếu sự chuẩn bị. Quý vị không biết tin ai, you don't know who to believe. Who's right and who's wrong, quý vị đâu có biết đâu. Chúng tôi người chuyên môn còn chưa biết nữa. Even us professionals, we still don't know. Okay? So the one thing that you can tell, I will give you a little tip.
Nó chưa vì một cái mảnh này này. You can tell that these monks and nuns or lay people who reside for you, quý vị thấy những cái người những cái người thầy cô hoặc những người mà ban hộ niệm á, là họ không thể giúp quý vị được. How can you tell they cannot help you attain rebirth? How? They say they can send you to the Pureland. Những người này á, mà dám nói á, những người mà dám nói á, thầy cô, người tại gia mà dám nói á, tôi gửi người ta đi Tây phương cực lạc được á, you know they cannot do it. Họ làm không nổi đâu. Why is that? Tại sao như vậy? Trừ khi Phật A Di Đà mới làm được như vậy, không ai làm được hết. Only Amitabha Buddha can do that. None of us can do it, I assure you. Các Phật A Di Đà mới nói như vậy thôi. Only Amitabha Buddha would say that. You know that my late master Bashishema never said that, even though he's able to do it. Quý vị biết không? Ông sư của thầy ngài Tinh Hóa, cố ở Thượng Tinh Hóa đó, không bao giờ nói như vậy hết. Mặc dù ông làm được, mà không bao giờ ông nói hết. Never said it. Cái người làm được không bao giờ nói đâu. The people who are able to do it would never say it. Never. Không bao giờ nói chuyện đó hết. Không bao giờ công nhận cái chuyện đó. They would never ever admit it. Đừng nói chuyện nói. Ok? Những cái đứa ba xin lỗi cố đó, nó dám mở miệng là tôi là gửi người đi Tây phương cực lạc, tôi chắc chắn tôi sẽ đắc cực vãng sanh. Only the bicycle people would say that I can send people to the Pureland. I can guarantee I send them your mother to the Pureland. And I guarantee I go over and help you recite the Buddha's name for you. You don't need monks and so on. They cannot do it. Thầy cam đoan cái gì họ làm không nổi. Những cái người mà khi miệng nói, thầy gặp mặt, I saw so many such people already. Thầy gặp hòa thượng này, sư bà này, I met the Hershang này, the senior nuns, I met the lay people. Thầy gặp người tại gia này, I met the funny bữa trước năm ngoái last year there is the lead person of the association of Pureland Association, có một cái người trưởng toán của một cái nhóm của bên cái hội thượng kia đó, cái nhóm hội tịnh độ đó, the Pureland Association of the very famous Pureland monk. He says he's dying of cancer, đang sắp chết bị ung thư rồi. Okay, and he says I have no problem. I'm sure I'm going to the Pureland. Ông nói là ông nói tin tưởng đó là tôi là chắc chắn là sẽ để được vãng sanh. Thầy nghe những chuyện thầy cười. When I heard that, I heard about him. I chuckled. I said, his teacher did not train him properly. Cái ông thầy sư phụ ông đó đó, hòa thượng đó dạy học trò ông cái kỹ. If the Hershang really understands the rebirth process, cái ông hòa thượng mà hiểu được cái sự khó khăn của vãng sanh đó, không bao giờ cho phép học trò mình dám quả quyết đó, là mình sẽ được đắc vãng sanh. He would never allow his students to have the audacity to claim that he will definitely attain rebirth. Okay. Thành cái chuyện cái vị tin mù quáng quá. The rebirth is such too important the process to rely on blind faith. You have to use your reasoning. Cái gì phải biết suy nghĩ một tí. Okay.
Cái người mà làm được cái này, những như nhà hòa thượng, the people who are able to help you attain rebirth are very special people. Những cái người đó nó rất là đặc biệt. The one characteristics they have, một cái đặc tính của họ là gì? They're extremely humble. They don't want you to know they're able to do it. Nói cái gì bí mật như vậy này. Những người xuất gia mà tại gia đó mà có thể giúp cái vị giác ngộ bản sanh đó, họ rất là khiêm tốn, họ không bao giờ muốn cái vị biết đó là họ có thể làm được. Họ không muốn quảng cáo rồi, they don't advertise themselves. Ok, thấy được không? So, đại khái tôi nói là những cái người mà tạo nghiệp cả đời đó rất là khó bằng sanh. So the brief answer to the question: if you create offenses your whole life, it's very hard for you to attain rebirth, có một bản sanh. Even if you live a virtuous life, mặc dù quý vị sống được một cuộc sống đạo đức cả đời cũng chưa chắc được bản sanh. Even if you lead a virtuous life, it's still very difficult for you to attain rebirth. The proof that I have. Bằng cớ thầy là sao? Những người A-la-hán đâu có được vãng sanh đâu. The proof is that the Hinayana Arhats, they cannot attain rebirth. The Tibetans, Lama, they don't attain rebirth. Mấy cái ông Lama bên Tây Tạng đâu có được vãng sanh đâu, mà không trở lại vô hoài, cái là đặt trở về đây làm đặt lai làm ma tiếp. They keep coming back here to do the Dalai Lamaship, the Lamaship. Okay? It's not a good thing. Trở về đây không phải không nên trở về lại đây. I don't advise you to come back here. Get out, go to the Pureland, don't come back until Amitabha Buddha sends you back. Quý vị quý vị, tất cả mọi người, hòa thượng với những người tại gia, do not stick around here, không nên ở lại cái quả ta bà này, lo về Tây phương cực lạc đây, go for rebirth. And do not come back unless Amitabha tells you to come back. Tới đó mà không được trở về lại đây, trừ phi ngài A Di Đà Phật gửi cái vị lại về lại đây. Chứ đừng có trở về lại đây. Don't come back until the Buddha sends you. Is it clear? Có mấy thầy nói là I want to be here because I want to save people. I say, excuse me. Có người thầy nói tuyên bố đó, nói là tôi quyết định tôi trở tại đây để tôi cứu người khác. Thầy nói trời đất ơi, sao thầy khờ dữ vậy? Cứu mình chưa nổi mới đòi đi cứu người khác. Excuse me, you can't even send yourself, ensure your rebirth to the Pureland or attain liberation. I see you're not liberated yet, and yet you wanna liberate people. Thấy đâu là mấy cái người này chưa đắc giải thoát mà đòi đi giúp người khác. Nó vô lý, it doesn't make sense to me. Okay, so this is not something that you can go out there and talk. Ngày nói ngày hôm nay cái gì nói lại không ai tin nào. Because no one will believe you. I'm saying this for you. Tôi nói cái này để quý vị nghe thôi. Okay, để mà hiểu. So that you understand that if you want aspire for rebirth, quý vị muốn được vãng sanh nó khó lắm. It takes a lot of work, a lot of preparation. Muốn được vãng sanh phải cần rất nhiều cái sự chuẩn bị, chứ không phải dễ dàng như cái vị tưởng đâu. Please do not sit there and assume, đừng có ngồi nghĩ rằng á mình có niệm Phật rồi đây, assume you recite the Buddha's name, you do chant, you recite mention. Mình niệm Phật, mình niệm thần chú, mình luyện thiền. And when the time dies, lúc mình chết, mình có người tới giúp mình đi vãng sanh. Then you find someone to help you attain rebirth. People come and recite the Buddha's name to help you. Rồi người ta tới niệm Phật để giúp hộ niệm cho quý vị để mà đi. That's a wishful thinking. Rất là cái đó là hơi mơ mộng viển vông một tí. Okay. Hồi nãy thầy nói cái pháp người sống, mấy quý vị chưa chuẩn bị kỹ, đòi sao mà làm cho người chết bây giờ.
Remember, at first I told you about the helping the living. Most people don't even do that. How can you possibly help the dead? Lo người sống lo chưa nổi nữa, mình dám cả gan mình nói tôi lo cho người chết được. Nói tầm bậy tầm bạ. Okay? Alright, we stop here today. Dừng lại ở đây. Nghỉ 5 phút xong chúng ta cúng ngọt. We take a 5-minute break. Now we do the lunch offering.